Mình vừa tìm được một tiệm cơm vịt quay mà theo mình là rất đáng để thử tại khu vực nằm giữa quận 3 và Phú Nhuận. Tại đây thì không chỉ đơn thuần là họ bán các món quay như vịt, heo và xá xíu, mà thêm vào đó là nhiều cách ăn khác nhau. Chủ đạo vẫn là ẩm thực Quảng Đông, nhưng điểm nhấn khác biệt là họ còn kết hợp thêm nhiều món ăn phụ trợ, một chút đến từ Đài Loan, Tứ Xuyên, một chút là do họ tự biến tấu và đó cũng là lý do đã khiến mình quyết định tới nhà hàng này để thử món vịt quay dai giọt cuốn bánh tráng bía, được quay tại lò, ăn liền và quan trọng là có khẩu phần lẻ dành cho nhóm 2 người chứ không cần phải mua nguyên con hay là nửa con. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và thưởng thức cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên cầu Lê Văn Sĩ, hướng từ đường Trần Quốc Thảo chạy qua. Vừa đi hết cây cầu này thì mình sẽ quẹo phải vào đường Trường Sa, đi ngang chùa Pháp Hoa, rồi đi thêm chừng 200 m nữa. Nhìn về phía bên tay trái là sẽ thấy ngay một nhà hàng thịt quay Quảng Đông có tên là Xíu. Theo như thông tin mình xem trước trên fanpage của nhà hàng thì đây là một nhánh mới của thương hiệu Bao Di. Cái chữ Di là có thêm y ngắn các bạn nha. Nó sẽ không có liên quan gì với chủ nhà hàng Bao Tiểm Sắm mà mình đã từng review. Và do đây là một thương hiệu con mà họ làm dùng để phục vụ bữa cơm gia đình theo kiểu Quảng Đông, nên không gian, bàn ghế nhìn chung là được bố trí rất là quen thuộc. Nó chính xác là những gì mà các bạn thường thấy ở một tiệm cơm Hồng Kông với những chiếc bàn vuông, ghế sắt được phân chia theo nhóm từ 2 tới 8 người. Bên trên thì họ sẽ có thêm một tầng lầu và ở phía mặt tiền là khu vực bếp mở, nơi mà người ta sẽ treo những con vịt quay, gà luộc để chế biến cho các món ăn. Tại Xíu theo như mình hỏi thì để đảm bảo độ tươi ngon và nóng giòn thì số lượng gà vịt họ sẽ không có cho ra hàng loạt mà cứ mỗi 30 phút sẽ có một mẻ mới. Tình cờ là trong hôm mình đi là ở giai đoạn giữa nên mình cũng sẽ được trải nghiệm chất lượng ở cả hai đợt khác nhau. Và đây chính là menu của Xíu ha. Một bên là menu chữ và một bên là menu hình. Nội dung thì cũng tương tự nhau thôi các bạn. Nhưng phần hình thì sẽ đầy đủ hơn do đây là phiên bản mới. Được nhà hàng cập nhật thêm phần tiểm sắm và một số món ăn nhẹ. Mức giá cơ bản thì mình thấy cũng không cao. Nếu mà xét riêng về giá vịt quay nguyên con thì cũng chỉ ngang với bên Trần Quang Ký thôi, mắc hơn Vĩnh Phong. Nhưng xét riêng ở phân khúc nhà hàng thì đây lại là một mức giá hợp lý. Nếu mà mình đi gia đình 4-5 người, các bạn gọi một con vịt quay 3 món, cơm canh ăn thêm, đâu đó chia ra sẽ rơi vào khoảng 200 cho tới 250 một người. Còn nếu mà đi 2 người như mình thì vẫn có thể ăn được vịt quay ha. Họ làm được 2 món luôn, chỉ với 1/4 con vịt thôi. Ban đầu thì mình đã không tin và hỏi rất kỹ bạn nhân viên thì bạn xác nhận là có. Và cho tới khi ra món mình lại tiếp tục không tin đây là 1/4 con vịt các bạn. Có thể là do cách chặt, cách trình bày, nhưng hiệu ứng thị giác mang lại thực sự là nhiều hơn và hấp dẫn hơn những gì mà mình mong đợi. Trước mắt các bạn đang thấy là một set hoàn chỉnh, có mức giá là 200.000 với một phần vịt quay dai giòn cuốn bánh tráng và một phần vịt xào lá quế để ăn thêm. Đúng ra là món này mình phải gọi thêm cơm trắng nữa, nhưng kế hoạch hôm nay là mình muốn thử được nhiều món nhất có thể, như là bánh bao kẹp, xá xíu rồi tới các loại hoành thánh, há cảo và cơm chiên, nên nếu mà ăn không hết thì dự kiến phần vịt xào hoặc là cơm chiên mình sẽ mang về. Còn bây giờ thì ăn thôi. Đầu tiên là mình sẽ thử trước phần bánh bao kẹp Đài Loan. Nói là Đài Loan chứ thật ra món này xuất phát từ Phúc Kiến, theo hành trình di dân. Phiên bản gốc là kẹp với thịt kho, còn sau này thì người ta biến tấu lại với nhiều loại nhân khác nhau. Trong đó nhân cua lột tại Xíu thì mình thấy họ thể hiện đậm chất đường phố Đài Loan. Không chỉ là ở phần vỏ bánh mềm, có độ dai thấp, mà ở phần cua lột cũng được bếp áo khô, chiên xù như là những miếng gà chiên thường thấy tại các khu chợ đêm. Cắn vào thì mình không có nghe mùi dầu luôn các bạn. Thậm chí mình phải khen là họ phết 2 tầng mayonnaise rất khéo. Nó thấm vào bánh nhiều hơn là thấm vào cua, nên dù là cắn ở miếng đầu tiên, mình cũng không có bị chổi, bị thô ráp khi mà chuyển từ cảm giác mềm sang giòn. Định lượng sốt, hành ngò cũng khá vừa vặn. Mình cố ý dùng tay ép chặt thì cái phần sốt nó tứa ra cũng chỉ ở mức ương ướt thôi, vừa đủ để làm vùng đệm cho hương vị thịt cua được ngọt và ẩm hơn, chứ nó cũng không có tạo nên cảm giác béo ngậy, rất là cân bằng. Còn về há cảo thì chắc là mình sẽ không chia sẻ nhiều. Có vẻ như là Xíu họ không có chuyên về mảng này và mình cũng không có kỳ vọng cao khi mà đi ăn há cảo tại một tiệm cơm thịt quay. Cơ bản thì phần nhân họ làm vẫn ngon, tôm tươi và họ cũng dành thời gian chăm chút cho phần tôm quết được dẻo, ngọt và dai. Tuy nhiên nếu mà nhà hàng muốn cho thực đơn tiểm sắm nó được toàn diện hơn thì mình có thể nghiên cứu lại phần vỏ sao cho nó không còn nhão nữa. Định hình vững và các nếp gấp nó được liền mạch hơn là tuyệt vời. Còn không thì cũng không sao, vì cơ bản đây không phải là quán tiệm sắm. Chuyển sang món ăn thứ ba là hoành thánh sốt tương thì mình thấy món này khá ổn. Các bạn vẫn có thể gọi đây là sủi cảo cũng được ha. Vì xét riêng ở Việt Nam, về mặt hình thức lẫn cả hương vị, kết cấu thì nó cũng không khác mấy so với một số tiệm sủi cảo mà mình từng ăn. Chỉ có 2 điểm khác biệt là nhân tôm ở đây sẽ có tỷ lệ nhiều hơn, không có nấm mèo và khi mà ăn chung với nước tương ngọt, mình cắn vào nó sẽ giòn và thanh hơn.
Một điểm đặc biệt nữa là sa tế của nhà hàng nó gần như là không có vị cay mà lại thơm mùi sả, giống như sa tế sả của Việt Nam. Mình có thử chấm nó với nước tương, pha thêm một chút giấm, ăn nó chua chua, ngọt ngọt, giòn tôm và thơm sả cũng khá là thú vị. Đi sâu hơn vào các món chính thì đây là món mà mình mong chờ nhất, vịt quay cuốn bánh tráng bía. Ở đây thì mình sẽ tự cuốn các bạn nha. Một set như vậy thì nhà hàng sẽ cho mình 3 cái bánh, một dĩa rau thơm, một chén ớt băm, phi lê ức vịt, da vịt và dĩ nhiên là không thể thiếu một chén tương ngọt. Mình thì không phải kiểu khéo tay lắm đâu, nhưng do là lá bánh ở đây nó có một cái độ dày và dai, gần giống với vỏ bánh taco, nên khi cuốn lại thao tác cũng khá dễ dàng, gói chặt mà không sợ làm rách vỏ, và khi mà cắn vào thì mình vẫn cảm nhận được một cái độ mềm chứ không quá dai. Chất lượng thịt đúng thật là rất tươi mới, da vịt cũng thơm, giòn nhẹ và có tiết ra một chút mỡ ngậy. Tuy nhiên do mình là một người thường ăn các món hoa nên cũng không thấy có gì khó chịu. Ngược lại mình đánh giá cao việc nhà hàng sử dụng ít gia vị. Họ đã giảm bớt lượng tiêu cũng như là thảo mộc thường thấy trong công thức ướp. Và mặc dù đây là một con vịt đã được trưng bày sẵn, nhưng khi cắt ra và phục vụ tới bàn mình, nó vẫn còn một chút hơi ấm, độ mọng nước cao và đi cùng với đó là xác thịt hồng hào. Với phần ức thì các bạn có thể cuốn bánh tráng, còn phần da thì mình có thể ăn không với tương ngọt hoisin, cũng rất là quyện luôn. Xíu là một nhà hàng mà mình đánh giá là có chất lượng nước sốt tốt. Loại nào cần thanh nhẹ thì họ làm thanh nhẹ, loại nào cần đậm vị, đậm hương như tương hoisin là họ sẽ cho mình một cái vị mặn ngọt đậm sâu, rõ ràng và rất thơm tương. Không chỉ là món chính mà ở món phụ như vịt xào lá quế, cái nước mà họ xào cũng chính là nước vịt quay đó các bạn. Họ chỉ thêm vào tỏi và lá quế thôi, nhưng ăn rất là đầm thấm, mềm mại và thơm nhẹ mùi tiêu với quế thơm. Ăn tới đây thì mình thấy riêng set vịt quay 2 món 200.000 của nhà hàng là cực kỳ xứng đáng. Nếu vợ mình mà không nhắc mình là còn dĩa cơm chiên chưa ra thì chắc có lẽ mình đã ăn sạch cái dĩa vịt xào lá quế này rồi. Và ở món ăn cuối cùng là cơm chiên vịt quay. Do là không gọi cơm trắng nên mình sẽ ăn món này cùng với xá xíu luôn. Thì đối với phần cơm chiên, do là bạn nhân viên muốn mình thử thêm phần da vịt mới ra lò nên thời gian chờ có phần hơi lâu một chút. Mình đồng ý và thật sự cảm ơn bạn vì sự tư vấn khá là có tâm. Đây là một phần cơm nóng hổi, vẫn còn bốc khói với 3 tầng là da, nạc và cơm. Với phần da là sẽ tạo độ giòn nhẹ, mở màng. Phần nạc sẽ cung cấp độ ngọt đạm, mọng nước và cơm là được chiên chung với trứng đã được đánh tơi. Bên trong là còn có đọt cải, hành và tiêu. Gia vị tiếp tục được nêm nếm nhẹ nhàng. Chỉ có điều khi ăn thì mình thấy hạt gạo chưa được ráo lắm, nó vẫn có mùi xóc chảo đặc trưng. Nhưng việc nén chặt phần cơm để tạo ra một hình thức bắt mắt, nhà hàng sẽ phải hy sinh một điều, đó chính là độ ẩm dầu. Nó vẫn còn đọng lại một chút trong mỗi hạt cơm, còn lại thì không có gì để chê. Họ xào rất đều tay, hạt gạo tách rời, da vịt giòn thơm và chất thịt mềm mọng để giúp cho món ăn này thể hiện xuất sắc những gì mà một dĩa cơm chiên vịt quay cần có. Còn xá xíu thì mình thấy bình thường, họ nêm theo kiểu ngọt nhiều. Điểm cộng là thớ thịt mềm và đi cùng với đó là chén mỡ hành xá kén. Hiện tại thì cũng ít nơi bán xá xíu ăn theo kiểu này ha. Xá kén hay còn gọi là củ địa liền đó các bạn. Nó sẽ có hương vị giống gừng nhưng độ cay và nồng là thấp hơn. Bình thường thì người ta sẽ ăn cùng với gà luộc nhiều hơn. Còn ở đây thì họ phục vụ chung với xá xíu. Cá nhân mình thấy ăn thì cũng được thôi, nhưng mình thì vẫn thích chấm với nước tương hơn. Và kết lại, xíu là một nhà hàng mà theo mình là đã thể hiện được cái hương vị Quảng Đông trong từng món ăn. Nếu các bạn đang ở khu vực chợ lớn thì không cần qua đây, trừ trường hợp hiếu kỳ thôi. Chỗ này là dành cho những ai đang ở quận 3, Phú Nhuận hay là Bình Thạnh, ngại đi xa mà vẫn muốn thưởng thức được những dĩa vịt quay ngon, nóng hổi, được phục vụ tận bàn thì có thể chọn xíu như là một địa điểm gần nhà với một chất lượng tương đương với mặt bằng chung ở chợ lớn. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.